Rồi, xin chào các bạn nha. Trước khi vào video hôm nay, các bạn thử tưởng tượng cái này một chút đã. Ngay trong cái điện thoại đang cầm hay cái máy tính đang mở trước mặt, có hàng tỷ mẩu thông tin nằm rải khắp trong đó. Tên người quen, ảnh chụp hôm trước, từng dòng tin nhắn, từng con số. Để lộn xộn hết, không theo trật tự nào thì muốn tìm một thứ trong đó cũng phải dò qua từng cái một. Nhưng nó không để như vậy. Ngay từ đầu, đống đó đã được xếp vào những khuôn nhất định, có lúc dàn thành một hàng ngay ngắn, ô này nối liền ô kia, có lúc nối lại thành một chuỗi, cái sau móc vào cái trước, có lúc chia nhánh ra như một cái cây, từ một gốc tỏa ra từng nhánh con, có lúc lại răng ra thành một mạng, chỗ nào cũng bắt được qua chỗ khác. Những cái khuôn đó, người ta gọi chung một cái tên, đó là cấu trúc dữ liệu. Và cả video này, từ đầu tới cuối, sẽ đi qua gần hết những khuôn đó, từ cái cơ bản nhất cho tới mấy cái chỉ dân viết code lâu năm mới hay đụng tới. Giờ thì bắt đầu từ cái cơ bản nhất trước đã nhé. Quay lại với mấy cái khuôn lúc nãy nói tới: mảng, chuỗi, cây, mạng. Mỗi cái là một cách xếp dữ liệu khác nhau, nhưng xếp kiểu nào cũng được. Vậy lấy gì ra so xem kiểu nào nhanh hơn kiểu nào? Người ta không đo bằng giây, vì máy nhanh máy chậm mỗi nơi một khác. Đo giây xong đem so với nhau chẳng có nghĩa gì cả. Cái người ta đo là dữ liệu tăng lên gấp đôi, gấp 10 thì thời gian xử lý phình ra nhanh cỡ nào. Cái thước đo đó có tên riêng, viết tắt bằng chữ O. Ví dụ nói một cách tìm kiếm là ON, nghĩa là dữ liệu tăng gấp đôi thì thời gian tìm cũng tăng gấp đôi theo. Còn O log N thì dữ liệu tăng gấp đôi, thời gian chỉ nhích thêm một chút thôi. Chữ O này cũng không phải mình đặt ra đâu. Nó xuất hiện từ năm 1894 do một nhà toán học người Đức tên Paul Bachmann viết ra. Sau đó Edmund Landau viết thêm vào năm 1909. Còn người mang nó qua ngành máy tính dùng để đo tốc độ thuật toán là Donald Knuth vào khoảng thập niên 1970. Giờ nhìn mấy đường cong này. O1 là đường phẳng lì. Dữ liệu tăng bao nhiêu cũng không ảnh hưởng gì tới thời gian tìm. O log N thì tăng rất chậm. ON tăng đúng theo một đường thẳng. Còn ON bình phương, chỉ cần dữ liệu tăng gấp đôi thôi, thời gian đã vọt lên gấp 4. Nhớ mấy ký hiệu này thôi, không cần nhớ công thức toán đằng sau nó. Cứ mỗi lần nói tới một cấu trúc dữ liệu, video sẽ nhắc lại nó nhanh cỡ nào bằng đúng mấy chữ này. Giờ bắt đầu đi vào cái đầu tiên nhé, đó là mảng. Lùi lại một chút, nhìn nguyên 70 năm cấu trúc dữ liệu đi qua những mốc nào nhé. Năm 1945, ông von Neumann viết một báo cáo mô tả bộ nhớ máy tính đánh số liên tục từng ô một. Gốc của mảng nằm ở đó. Năm 1953, Hans-Peter Lund ở IBM viết một ghi chú nội bộ, đề xuất chia dữ liệu vào từng ngăn theo một phép tính riêng. Bảng băm ra đời từ đó. Năm 1955, Bauer với Samuelson ở Munich đề xuất nguyên tắc xếp chồng lên nhau, cấp bằng sáng chế năm 1957. Năn xếp bắt đầu thành hình. Cũng năm đó, ba người ở RAND là Newell, Shaw, Simon nối từng mẩu dữ liệu lại bằng con trỏ. Danh sách liên kết ra đời. Năm 1959 rồi 1960, cấu trúc rẽ nhánh theo từng ký tự cũng xuất hiện, được đặt tên là Trie. Năm 1962, Ederson-Velsky với Landis cho ra cây tự cân bằng đầu tiên trong lịch sử. Năm 1964, Williams giới thiệu Heap. Cùng năm, Galler với Fisher công bố cách gộp nhanh các nhóm rời rạc lại với nhau. Năm 1970, Bloom nghĩ ra cách kiểm tra một phần tử chỉ cần một dải bit rất nhỏ. Cũng năm đó, Bayer với McRae bắt đầu xây cây B, công bố chính thức năm 1972. Cũng chính Bayer năm 1972 đặt nền cho một cây khác nữa, được Gibas với Sedgwick đặt lại tên năm 1978 là cây đỏ đen. Năm 1990, Pew công bố Skip List, thêm hẳn mấy làn nhanh phía trên một danh sách liên kết bình thường. Năm 1996, nhóm O'Neill công bố LSM Tree, cách ghi dồn lớp, giờ nằm bên trong hầu hết hệ thống lưu trữ quy mô lớn. Người nấy mốc thời gian, cách nhau hàng chục năm, giờ đứng chung trong một video. Giờ chúng ta quay lại từ cái ra đời sớm nhất là mảng nhé. Mảng, cái tên vừa lướt qua ở bảng mốc thời gian lúc nãy. Giờ phân tích kỹ ra xem nó hoạt động thế nào nhé. Mảng là một dãy ô nhớ nằm sát nhau, ô nọ liền ô kia,
Mỗi ô có một địa chỉ riêng, y hệt cách bộ nhớ được đánh số trong báo cáo của von Neumann năm 1945 vừa nhắc ở cảnh trước. Có một điểm dễ nhầm mà mình cần nói rõ trước là mảng đếm vị trí bắt đầu từ số 0 chứ không phải từ số 1. Ô đầu tiên là vị trí số 0, ô tiếp theo là vị trí số 1. Cứ thế. Giờ muốn lấy ô ở vị trí số 4, tức là ô thứ 5 nếu đếm từ đầu. Máy không cần dò lần lượt qua từng ô một để tới đó. Địa chỉ ô đó tính được ngay, lấy địa chỉ gốc cộng với 4 lần kích thước một ô. Một phép tính ra ngay. Đây chính là ô 1 nhắc ở cảnh Big O. Nhưng chèn thêm một phần tử vào giữa dãy thì khác hẳn. Ô sau phải nhường chỗ cho ô mới, kéo theo ô sau nữa cũng phải dịch chuyển. Cứ thế tới hết dãy. Chèn một chỗ, động vào gần như toàn bộ. Đây là ô N. Nói gọn lại là mảng cực nhanh khi lấy đúng một phần tử theo vị trí, nhưng chậm khi cứ phải nhét thêm, rút bớt ở giữa liên tục. Cũng vì cái chậm đó, người ta mới nghĩ ra một cách khác để nối dữ liệu lại, không cần nằm sát nhau nữa. Chúng ta sang cấu trúc tiếp theo thôi. Câu hỏi để lại cuối cảnh trước đó là không nằm sát nhau nữa thì nối kiểu gì? Câu trả lời nằm ở danh sách liên kết. Quay lại năm 1955, 1956, ba người ở Rand Corporation là Newell, Shaw, Simon đang cần một cách lưu dữ liệu để chạy một chương trình khá đặc biệt là chương trình đầu tiên tự chứng minh định lý toán học tên là Logic Theory Machine. Từ đó, danh sách liên kết ra đời. Ý tưởng đó khác hẳn mảng. Mỗi phần tử giờ gọi là một nút, gồm 2 phần, dữ liệu và một con trỏ chỉ sang nút kế tiếp. Các nút không cần nằm sát nhau trong bộ nhớ nữa, chỉ cần con trỏ chỉ đúng chỗ là đủ. Vậy nên, chèn một nút mới vào đầu danh sách cực nhanh, chỉ cần đổi một con trỏ là xong ngay. Nhưng muốn lấy phần tử thứ 5 thì không tính địa chỉ trực tiếp được như mảng nữa. Phải đi từ nút đầu qua từng nút một tới đúng nút cần tìm, độ phức tạp lên O(n). Có phiên bản thì chỉ nối một chiều, biết nút sau chứ không biết nút trước, gọi là danh sách liên kết đơn. Có phiên bản nối 2 chiều, mỗi nút vừa biết nút sau vừa biết nút trước, đi tới đi lui đều được, gọi là danh sách liên kết đôi. Sự đánh đổi ở đây rõ ràng đó là nó mất khả năng tính địa chỉ tức thời, đổi lại chen xóa ở đầu danh sách gần như miễn phí. Nhưng nối tự do kiểu này lại không theo một cái quy luật nào cả, muốn vào lúc nào cũng được, muốn ra lúc nào cũng được. Cấu trúc tiếp theo đặt hẳn một quy luật riêng cho việc đó. Phần nhắc ở cuối cảnh trước gọi là ngăn xếp. Quy luật của nó chỉ đúng một câu, cái nào vào sau thì ra trước. Ý tưởng này được manh nha từ trước. Chính Alan Turing từng nhắc tới bằng một cặp thuật ngữ riêng của ông, nhưng chưa thành hình rõ ràng. Phải tới năm 1955, hai người ở Đại học Kỹ thuật München là Bauer với Samuelson mới đặt hẳn thành một nguyên tắc, tiếng Đức gọi là Keller-Prinzip, dịch nôm na là nguyên tắc dưới hầm. Được cấp bằng sáng chế năm 1957. Tưởng tượng một chồng đĩa trong quán ăn, đĩa rửa xong đặt lên trên cùng, đĩa lấy ra dùng cũng lấy từ trên cùng xuống, không ai chọc tay vào giữa chồng đĩa để rút một cái ra cả. Trong máy tính, mỗi lần gọi thêm một hàm, một khoảng nhớ mới lại đặt lên trên khoảng nhớ của hàm gọi nó. Gọi lồng nhau bao nhiêu lớp thì chồng lên bấy nhiêu lớp. Và hàm nào chạy xong trước? Đúng là hàm được gọi sau cùng, ở lớp trên cùng, kết thúc trước tiên, y hệt cái đĩa trên cùng luôn được lấy ra trước. Thêm một phần tử gọi là push đặt thẳng lên đỉnh. Lấy ra gọi là pop cũng chỉ đúng đỉnh đó. Chỉ động vào một chỗ duy nhất nên push với pop luôn là O1, không quan tâm chồng đang cao hay thấp. Nút undo trong trình soạn thảo cũng chạy y hệt kiểu này. Gõ thêm vài chữ, vài trạng thái mới lại chồng lên trên. Bấm undo, trạng thái mới nhất bị lấy ra trước, nó lùi đúng một bước gần nhất, không phải bước nào khác cả. Nhưng quy luật vào sau ra trước này không phải lúc nào cũng hợp lý. Nếu có việc cần thì phải làm ngược hẳn lại. Ví dụ, ai đứng xếp hàng trước phải được phục vụ trước. Rồi, cái cấu trúc mà xếp hàng trước được phục vụ trước ấy gọi là hàng đợi. Nó hoạt động ngược hẳn với ngăn xếp. Ngăn xếp thì đứa vào sau thì ra trước, hàng đợi thì đứa vào trước thì ra trước. Y hệt cảnh xếp hàng chờ tới lượt. Ai đứng đầu hàng thì được giải quyết trước, ai mới tới thì đứng cuối thì phải đợi. Phân tử mới luôn vào ở một đầu, gọi là rear. Phân tử được xử lý luôn lấy ra ở đầu kia, gọi là front. Vào ở rear, còn ra thì ở front, không đảo ngược, không chen ngang giữa hàng. Một ứng dụng của hàng đợi mà thấy ngay trong máy tính là hàng đợi lệnh in. Tài liệu gửi in trước thì in trước,
gửi sau, xếp hàng chờ, hay việc xử lý tác vụ trong hệ điều hành. Tác vụ nào tới trước được xử lý trước, không nhảy cóc. Vào cũng như ra đều chỉ động vào đúng một đầu tương ứng, không phải dò qua phần tử nào khác, nên cả hai thao tác đều là O1. Có một bản mở rộng khác nữa là cho phép vào ra ở cả hai đầu luôn, gọi là DEAC. Không còn giữ nguyên tắc một chiều cứng nhắc nữa mà linh hoạt cả hai phía luôn. Ngăn xếp với hàng đợi, coi vậy chứ không chỉ nằm yên làm nền tảng suông đâu. Lát nữa khi đi vào duyệt một mạng lưới, các bạn sẽ thấy chính hai đứa này đứng sau điều khiển toàn bộ cách duyệt đấy. Cái chuyện duyệt mạng lưới từ khoan để đó đã. Quay lại một câu hỏi cũ hơn là việc tra cứu theo một cái tên, một cái khóa bất kỳ chứ không phải theo số thứ tự thì làm sao cho nhanh cơ nhỉ? Vào tháng 1 năm 1953, một người ở IBM tên Hans-Peter Lund viết một ghi chú nội bộ đề xuất một cách là đưa dữ liệu vào từng ngăn riêng, ngăn nào vào ngăn đó được tính sẵn từ chính cái khóa, không cần dò tuần tự. Bảng băm ra đời từ ghi chú đó. Cách hoạt động là ta đưa khóa qua một phép tính gọi là hàm băm, nó ra ngay một con số. Cái con số đó chính là vị trí ngăn cần tới. Không phải dò từ ngăn 1, ngăn 2 mà nó tính một lần là biết luôn ngăn nào. Đây lại là một dạng O1 khác, giống mảng ở cạnh trước ấy. Nhưng lần này tra theo khóa bất kỳ chứ không phải theo số thứ tự liền nhau. Ví dụ nhá, đưa một khóa như user 2.1024 qua hàm băm, nó ra thẳng một chỉ số ngăn. Khóa rơi đúng ngăn đó, nó sáng lên một cái, xong luôn. Nhưng hai khóa khác nhau hoàn toàn vẫn có thể rơi chúng cùng một ngăn, gọi là va chạm. Cách xử lý phổ biến nhất là nối các khóa trùng ngăn lại bằng một danh sách liên kết ngay tại ngăn đó. Cái này đúng cấu trúc vừa học ở phần trước, giờ ta dùng lại luôn. Có một cách khác nữa, không nối thêm gì cả, mà nếu ngăn đã có người ở, cứ dò sang ngăn kế bên, ngăn nào trống thì đặt vào đó. Hàm băm tốt thì va chạm hiếm khi xảy ra, tra cứu gần như luôn nhanh. Nhưng bảng băm có một cái thiếu là nó không giữ thứ tự nào của dữ liệu cả. Muốn dữ liệu luôn có thứ tự, phải sang một cấu trúc khác. Cái cấu trúc khác đó là cây tìm kiếm nhị phân. Quy luật của nó cũng chỉ đúng một thứ là mỗi nút có tối đa 2 nhánh con. Nhánh trái luôn chứa giá trị nhỏ hơn nút cha, nhánh phải luôn chứa giá trị lớn hơn nút cha. Đúng luật này lặp lại ở mọi nút, không có ngoại lệ. Tìm một giá trị bắt đầu từ gốc. Giá trị cần tìm nhỏ hơn nút hiện tại thì rẽ trái, lớn hơn thì rẽ phải. Cứ so sánh rồi rẽ như vậy, mỗi lần rẽ là loại bỏ hẳn một nửa số nhánh còn lại, không cần nhìn tới nữa. Ví dụ, tìm giá trị 40 nhé. Gốc là 50, 40 nhỏ hơn nên rẽ trái. Gặp 30, 40 lớn hơn nên rẽ phải. Gặp đúng 40 thì dừng lại. 3 lần so sánh, xong, trong khi nhánh bên phải gốc coi như không đụng tới. Nếu cây chia đều hai bên như vậy, mỗi lần rẽ bỏ được một nửa, tốc độ tìm là O log n, rất nhanh. Nhưng nếu chèn dữ liệu theo đúng thứ tự tăng dần, 10, 20, 30, 40, 50, cây sẽ không chia nhánh gì cả. Mỗi nút chỉ có đúng một nhánh phải, xếp thẳng xuống như một cái đuôi, nhìn chẳng khác gì danh sách liên kết lúc nãy. Lúc này, tốc độ tìm kiếm lại tụt về ON. Cùng một cấu trúc mà một cách chèn cho tốc độ cực nhanh, cách khác lại kéo về chậm như cũ. Phần sau sẽ sửa đúng cái chỗ này. Phần trước để lại một vấn đề, đó là chèn dữ liệu theo đúng thứ tự, cây tự biến thành một cái đuôi thẳng đơ, chậm y như chưa từng có cây gì cả. Giờ ta sửa đúng chỗ đó. Năm 1962, hai người Liên Xô là Adam Svenvelsky với Landis công bố cách sửa đầu tiên trong lịch sử. Sau mỗi lần chèn, cây tự kiểm tra bên nào cao hơn bên kia quá một bậc thì tự xoay lại cho cân. Gọi là cây AVL, lấy từ chữ cái đầu tên của hai ông. Ví dụ, chèn liền 3 giá trị 10, 20, 30. Nếu cứ để yên, chúng xếp thẳng xuống một hàng, y hệt cái đuôi ở cạnh trước. Nhưng cây AVL phát hiện ngay độ lệch. Nó xoay một cái, 20 lên làm gốc, 10 với 30 cách sang hai bên. Chỉ một lần xoay, cây nó cân lại ngay. 10 năm sau, vào năm 1972, một người Đức tên Rudolf Bayer nghĩ ra một cách khác để giữ cân bằng. Ông gọi nó là cây B nhị phân đối xứng. 6 năm sau nữa, vào năm 1978, Leonidas Gibas với Robert Sedgwick làm việc tại Xerox PARC dựng lại cấu trúc đó và đặt cho nó một cái tên mới tên là cây đỏ đen.
Lý do chọn màu đỏ nghe khá là đời thường thôi. Đó là vì cái máy in laser màu ở chỗ họ làm việc lúc đó, in màu đỏ cạnh nền đen là đẹp nhất. Mỗi nút trong cây giờ mang đúng một trong hai màu, đỏ hoặc đen, theo một bộ luật riêng, không còn so chiều cao như cây AVL nữa. Quy luật đơn giản thôi, gốc luôn phải đen. Một nút đỏ thì không được có nút con cũng đỏ, và đi từ gốc xuống bất kỳ chỗ trống nào, số nút đen trên đường đi phải bằng nhau hết. Giữ đúng 3 luật này, cây không bao giờ suy biến thành cái đuôi nữa. Hai cây, hai cách giữ cân bằng khác nhau, nhưng cùng chung một mục đích, đó là không để chuyện suy biến ở cành trước lặp lại. Cấu trúc tiếp theo lại quay về hình dạng cây, nhưng phục vụ một việc khác hẳn, đó là luôn biết ngay ai đang đứng đầu. Nay phần trước, mình có nhắc là một cái cấu trúc luôn biết ai đứng đầu. Đúng thứ ta cần bây giờ, một cấu trúc lúc nào cũng biết ngay phần tử lớn nhất hay nhỏ nhất đang nằm ở đâu. Năm 1964, một người tên Williams công bố một thuật toán sắp xếp đăng trên tạp chí của ACM gọi là Algorithm 232 Heap Sort. Cùng lúc đó, ông giới thiệu luôn cấu trúc đứng sau thuật toán này, gọi là heap. Cũng năm đó, Floyd nghĩ ra cách dựng heap nhanh hơn nữa. Heap là một cây gần như đầy kín, tầng nào cũng lấp hết trước khi qua tầng tiếp theo. Luật của nó là mỗi nút cha luôn lớn hơn hoặc bằng hai nút con, gọi là max heap. Và vì cây lúc nào cũng đầy kín kiểu này, toàn bộ cây lại nhét gọn được vào một mảng, y hệt cấu trúc ở cảnh nói về mảng lúc trước. Nút thứ y, con trái, nằm ở 2y cộng 1, con phải nằm ở 2y cộng 2. Thêm một giá trị mới đặt hẳn vào cuối mảng trước, rồi so với cha nhỏ hơn thì đổi chỗ. Cứ thế đi ngược lên gốc, tới khi cha lớn hơn thì dừng, gọi là shift up. Lấy phần tử lớn nhất ra, chính là gốc. Gốc rời đi, phần tử cuối mảng được kéo lên thay vào gốc, rồi so với hai con nào lớn hơn thì đổi chỗ. Cứ thế đi xuống, tới khi cha lớn hơn cả hai con thì dừng, gọi là shift down. Nhờ vậy, dù nhét bao nhiêu phần tử vào theo thứ tự lộn xộn cỡ nào, heap vẫn luôn trả lời được ngay là phần tử ưu tiên cao nhất đang nằm đúng ở gốc. Rồi, cái cấu trúc tiếp theo không còn dừng ở hình cây nữa, mà nới rộng ra thành một mạng quan hệ nhiều chiều hơn hẳn. Năn xếp với hàng đợi ở hai phần trước, mình nói là sẽ dùng lại, giờ đúng là lúc dùng thật, nhưng trong một cấu trúc rộng hơn hẳn, đó là đồ thị. Đồ thị chỉ gồm hai thứ là đỉnh và cạnh nối giữa các đỉnh. Cây ở mấy cảnh trước thực ra chỉ là một dạng đồ thị đặc biệt, không có vòng lặp quay lại. Đồ thị thì không bị giới hạn vậy, một đỉnh nối tới bao nhiêu đỉnh khác cũng được. Mình lấy 7 đỉnh này làm ví dụ, đặt tên từ A tới G, nối với nhau theo vài đường nhất định. Muốn lưu đồ thị này trong máy, phổ biến nhất là ghi lại mỗi đỉnh nối với những đỉnh nào, gọi là danh sách kề. Giờ ta đi thử hai cách duyệt qua hết 7 đỉnh này xem sao nhé. Cách thứ nhất là bắt đầu tại A, cho A vào một hàng đợi. Lấy A ra, ghi nhận đã ghé thăm, cho hết các đỉnh nối trực tiếp với A là B với C và hàng đợi. Lấy B ra, thăm xong, cho D với E vào hàng. Lấy C ra, thăm xong, cho F vào hàng. Cứ lấy ra ở đầu, ghé thăm, rồi cho đỉnh mới vào cuối hàng, không khác gì hàng đợi ở cạnh trước. Kết quả là gì? Từng lớp một, gần A ghé trước, xa A ghé sau. Cách này gọi là duyệt theo tầng. Được nghĩ ra từ năm 1945 bởi Conrad Zuse, nhưng luận án bị từ chối. Mãi năm 1972 mới công bố. Edward Moore tái phát minh lại năm 1959 để tìm đường ngắn nhất trong một mê cung. Cách thứ hai là cũng bắt đầu tại A, nhưng lần này cho vào một ngăm xếp. Lấy A ra khỏi đỉnh, ghé xong, đẩy B với C vào. Lấy B ra, ghé xong, đẩy D với E vào. Lấy D ra, ghé xong, D hết đường đi tiếp, không đẩy gì thêm cả. Lấy tiếp phần tử đang ở đỉnh là E, ghé xong, đẩy G vào. Lấy G ra, hết đường thì không đẩy gì nữa. Năn xếp giờ chỉ còn C, lấy ra, ghé, đẩy F vào. Lấy F ra, hết đường, xong, đi một mạch cho tới hết đường mới quay lại, đúng luật vào sau ra trước của ngăn xếp. Cách này gọi là duyệt theo chiều sâu, gốc từ cách giải mê cung của Tremo khoảng thập niên 1880, được Eduard Lucas ghi lại năm 1883 và Terry quan sát một cách làm tương tự năm 1895. Cùng với 7 đỉnh, cùng mấy đường nối đó, nhưng đổi công cụ điều khiển thôi, hình dạng đường đi thay đổi hẳn luôn.
Hàng đợi thì cho ra từng lớp lan rộng, nan xếp thì cho ra một mạch đi thẳng rồi lùi dần. Sang cấu trúc tiếp theo vẫn mang dáng cây, nhưng rẽ nhánh không theo giá trị lớn nhỏ nữa mà rẽ theo từng ký tự một. Cái cấu trúc lúc nãy mình nói đến gọi là trie. Năm 1959, René de la Briandes mô tả cách này lần đầu trong bối cảnh máy tính. Một năm sau, vào năm 1960, Edward Fredkin độc lập mô tả lại và đặt cho nó cái tên là trie, lấy từ đúng 4 chữ cái ở giữa từ retrieval, nghĩa là truy xuất. Luật của nó là mỗi cạnh đi xuống mang đúng một ký tự. Đi từ gốc qua hết một đường tới một nút được đánh dấu là kết thúc từ, thì đúng dãy ký tự đi qua chính là một từ hoàn chỉnh. Hai từ chung nhau vài ký tự đầu thì dùng chung luôn đoạn đường đó, chỉ tách ra từ chỗ khác nhau. Ví dụ nhé, dựng trie cho 5 từ cat, car, card, care, dog. Từ gốc rẽ hai nhánh C với D. Nhánh C đi thêm chữ A, rồi rẽ tiếp, một bên ra chữ T thành cat, một bên ra chữ R thành car. Nhưng car chưa dừng ở đó, nó lại rẽ thêm hai nhánh nữa, một ra card, một ra care. Còn car vẫn được đánh dấu là một từ hoàn chỉnh, dù nó nằm giữa đường chứ không phải cuối nhánh. Nhánh D thì tách hẳn, đi riêng một đường ra dog, không dính gì tới nhánh C cả. Giờ gõ thử hai ký tự C với A. Đường đi từ gốc qua đúng hai cạnh đó sáng lên. Toàn bộ phần cây phía dưới, tức cat, car, card, care, đều là những từ có thể gợi ý ngay lập tức vì tất cả cùng nằm dưới nhánh vừa gõ. Gõ thêm chữ R thành car. Đường sáng dài thêm một đoạn. Danh sách gợi ý thu hẹp lại còn 3 từ, đó là car, card, care. Cat rơi ra ngoài vì cat không nằm trên nhánh này nữa. Sang cấu trúc tiếp theo thì nó không còn hình cây nữa mà quay về xử lý một câu hỏi khác hẳn luôn là hai phần tử này có đang cùng một nhóm hay không? Câu hỏi mình để lại cuối phần trước, hai phần tử này có đang cùng một nhóm hay không? Vậy thì cái cấu trúc này sinh ra để trả lời cực nhanh câu hỏi trên. Năm 1964, Bernard Galler với Michael Fisher công bố cách quản lý các nhóm rời rạc kiểu này. Ban đầu, chưa ai chứng minh được nó nhanh cỡ nào. Năm 1973, Hopcroft với Ullman chứng minh một cận đầu tiên. Tới năm 1975, Robert Targent chứng minh cận chặt hơn hẳn, gần như hằng số, nhờ hai mẹo là nối theo hạng và nén đường đi mỗi lần truy vấn. Nguyên lý của nó chỉ có hai việc thôi. Một là mỗi nhóm có một đại diện chung. Hai là chỉ cần hỏi hai phần tử có cùng đại diện không là biết ngay có cùng nhóm hay không. Gộp hai nhóm lại đơn giản là gộp hai đại diện lại thành một. Ví dụ 6 điểm này nhé. Đặt tên từ 1 tới 6. Ban đầu mỗi điểm là một nhóm riêng. Đang xét từng cạnh của một mạng lưới theo thứ tự trọng số tăng dần để dựng một cây khung nhỏ nhất. Cách làm này gọi là thuật toán Kruskal. Ông Joseph Kruskal công bố năm 1956. Cạnh 1, 2, hai nhóm khác nhau, gộp lại. Cạnh 3, 4, khác nhóm, gộp lại. Cạnh 5, 6, khác nhóm, gộp lại. Cạnh 2, 3, vẫn khác nhóm, gộp nhóm 1, 2 và nhóm 3, 4 thành một khối. Cạnh 1, 6, khối vừa gộp với nhóm 5, 6 vẫn khác nhau, gộp nốt luôn. Giờ cả 6 điểm chung một nhóm. Tới cạnh 4, 5, hỏi 4 với 5 có cùng đại diện không? Có, vì cả hai đã nằm chung khối từ bước trước. Cùng nhóm rồi, gộp thêm cũng vô nghĩa, mà còn tạo ra một vòng lặp thừa trong cây khung. Bỏ qua cạnh này, không gộp. Nhờ cách hỏi cực nhanh gần như tức thời này, không cần dò lại từ đầu mỗi lần, thuật toán Kruskal mới chạy được trên hàng triệu cạnh mà không tụt tốc độ. Sang cấu trúc tiếp theo, không còn chắc chắn tuyệt đối như thế này nữa, mà chấp nhận một chút may rủi, nhưng đổi lại tốc độ nhanh hơn hẳn. Hai cấu trúc mình sắp nói tới là Skip List và Bloom Filter. Skip List được William Pugh công bố vào năm 1990 trên tạp chí của ACM. Ý tưởng là bên trên một danh sách liên kết đã sắp xếp bình thường, dựng thêm vài làn nhanh, mỗi làn bỏ qua một số phần tử. Làn càng cao, càng thưa, càng nhảy xa. Quyết định phần tử nào lên làn cao hơn dựa vào việc tung một đồng xu ngẫu nhiên khi chèn, không cần tính cân bằng phức tạp như mấy cái cây ở mấy phần trước.
Ví dụ như tìm số 25 trong dãy 8 số 3, 6, 9, 12, 17, 21, 25, 30. Bắt đầu từ làn cao nhất nhé. Chỉ có đúng một điểm dừng là 17. 17 nhỏ hơn 25, nhảy tới đó. Từ 17, làn cao nhất hết đường, tụt xuống làn giữa. Làn giữa từ 17, điểm kế là 25. Bằng đúng mục tiêu rồi nhưng chưa vội nhận, tụt tiếp xuống làn gốc để xác nhận. Ở làn gốc, từ 17 nhảy một bước tới 21, rồi bước tiếp, gặp đúng 25, khớp luôn. Cả hành trình chỉ chạm đúng 3 số thôi, 17, 21, 25. Nó bỏ qua hẳn 4 số đầu nhờ là nhanh. Bloomfilter thì đi theo hướng khác hẳn. Năm 1970, Burton Bloom công bố ý tưởng là dùng một dải bit cùng vài hàm băm để trả lời cực nhanh câu hỏi một phần tử có nằm trong tập hay không. Chấp nhận việc là đôi khi trả lời sai nhưng chỉ sai theo một hướng duy nhất. Giải 12 bit, ban đầu toàn số 0. Đưa một khóa vào, 3 hàm băm chỉ thẳng 3 vị trí, bật cả 3 lên một lúc. Đưa khóa thứ 2 vào, lại bật thêm vài vị trí, có vị trí trùng khóa trước, có vị trí mới. Giờ hỏi một cái khóa khác có nằm trong tập không? 3 hàm băm chỉ 3 vị trí, một trong 3 vẫn đang là số 0, chắc chắn khóa này chưa từng vào. Nhưng hỏi tiếp một khóa nữa. 3 hàm băm lần này chỉ đúng 3 vị trí đã được bật sẵn từ trước, dù khóa này chưa từng được đưa vào bao giờ. Bảng vẫn trả lời có thể có, tức nó sai nhưng không bao giờ báo thiếu, chỉ có thể báo dư. Đổi lại một chút rủi ro nhỏ đó, cả hai cấu trúc này tiết kiệm cực nhiều bộ nhớ và thời gian so với cách làm chắc chắn tuyệt đối. Sang cấu trúc tiếp theo, quay lại chuyện chắc chắn tuyệt đối, nhưng ở quy mô lớn hơn hẳn luôn, vì dữ liệu không còn nằm gọn trong bộ nhớ máy nữa mà tràn ra tận ổ đĩa. Rồi, cây B hay B-tree ấy, mình nhắc lại một chút nhé. Rudolf Bayer với Edward McCreight làm việc ở Boeing bắt đầu từ khoảng năm 1970, công bố chính thức năm 1972. Khác cây nhị phân ở chỗ, cây nhị phân mỗi nút chỉ chứa một giá trị, còn mỗi nút cây B chứa được nhiều giá trị cùng lúc, giảm hẳn số tầng cần đi qua. Không chỉ cơ sở dữ liệu dùng nó, nhiều hệ thống tệp hiện nay như BTRFS, đúng nghĩa đen là hệ thống tệp cây B, hay XFS, hay chỉ mục thư mục của ext4 bên Linux cũng đều dùng cùng nguyên lý này để tìm một tệp trong hàng triệu tệp thật nhanh. Ví dụ, một nút gốc chứa 2 giá trị 30, 60. Ta tìm số 50, ta so với gốc một lần. 50 nằm giữa 30 và 60, rẽ vào nhánh giữa. Nhánh giữa chứa 2 giá trị 40, 50. Nó khớp ngay, chỉ 2 lần so sánh, đi qua đúng 2 tầng, dù cây có phình ra hàng triệu bản ghi phía dưới cũng vậy. Nhưng cây B có một điểm yếu là khi ghi liên tục vào giữa cây trên một ổ đĩa quay, nó khác tốn công. Năm 1996, nhóm O'Neill công bố một cách khác hẳn, gọi là LSM tree, viết tắt của Log Structured Merge Tree. Cách này không ghi thẳng xuống đĩa mỗi lần có dữ liệu mới. Dữ liệu mới gom hết vào một vùng nhớ tạm trong RAM trước, vùng tạm đầy, đổ nguyên khối đó xuống đĩa thành một lớp đã sắp xếp sẵn. Dữ liệu mới lại tiếp tục gom, đầy lại đổ tiếp thành một lớp khác nữa. Theo thời gian, các lớp nhỏ trên đĩa được gộp dần lại thành lớp lớn hơn, sắp xếp lại cho gọn, ta gọi là nén dồn. Nhờ cách này, ghi dữ liệu gần như luôn nhanh, vì chỉ cần thêm vào cuối một vùng nhớ tạm, không phải chen vào giữa cấu trúc trên đĩa. Cassandra, RocksDB, LevelDB, những hệ thống lưu trữ chịu được khối lượng Smith khổng lồ ngày nay đều chạy trên đúng nguyên lý này. Cây B mạnh về đọc, chịu được ghi vừa phải. LSM tree mạnh về ghi, đánh đổi bằng việc đọc đôi khi phải dò qua vài lớp. Không có bên nào thắng tuyệt đối cả. Chọn bên nào tùy vào việc đang cần đọc nhiều hay ghi nhiều hơn. "16 cấu trúc chúng ta đã đi qua hết rồi, giờ mình gộp lại thành một khung để chọn nhanh. Việc đang cần làm thì khớp với cấu trúc nào nhất. Rồi, nếu cần lấy đúng phần tử theo chỉ số, ngay lập tức, không quan tâm chèn xóa dỡ dãy, ta chọn mảng. Nếu cần thêm bớt liên tục ở đầu hoặc cuối, không cần truy cập ngẫu nhiên, chọn danh sách liên kết. Nếu cần đúng luật vào sau ra trước, chọn ngăn xếp, còn nếu vào trước ra trước, lấy hàng đợi. Nếu cần tra theo một khóa bất kỳ, không quan tâm thứ tự dữ liệu, chọn bảng băm. Nếu cần dữ liệu luôn có thứ tự, tìm theo khoảng giá trị và cần chắc chắn tuyệt đối không suy biến, ta chọn cây AVL hoặc cây đỏ đen. Nếu cần chấp nhận một chút ngẫu nhiên,
Đổi lấy cách làm đơn giản hơn hẳn, chọn luôn skip list. Nếu cần liên tục lấy ra đúng phần tử ưu tiên cao nhất, bất kể thứ tự đưa vào là gì, lấy luôn heap. Nếu cần biểu diễn quan hệ nhiều chiều giữa các thực thể không giới hạn một gốc, chọn ngay đồ thị. Trong đó thì nếu cần biết cực nhanh hai thứ có đang cùng một nhóm hay không, ta chọn union file. Nếu cần tra cứu theo tiền tố của một chuỗi ký tự, kiểu gõ tới đâu gợi ý tới đó, chọn luôn try. Nếu cần kiểm tra khả năng một phần tử có thuộc tập hay không mà tốn cực ít bộ nhớ, chấp nhận đôi khi báo dư, chọn ngay Bloom filter. Dữ liệu đã vượt khỏi bộ nhớ trong máy, phải nằm trên đĩa, đọc nhiều hơn ghi, chọn cây B. Ghi liên tục khối lượng lớn, chọn LSM tree. Không có cấu trúc nào thắng tuyệt đối tất cả các bên. Việc chọn đúng chỉ đơn giản là chọn theo đúng việc bạn đang cần làm mà thôi. Giờ mình khép lại toàn bộ những gì vừa đi qua nhé. Các bạn nhớ lại đoạn mở đầu video không? Một đống hạt sáng lộn xộn, dần dần xếp thành mảng, thành chuỗi, thành cây, thành mạng. Giờ đi hết một vòng, quay lại đúng đống hạt sáng đó. Nhưng giờ nhìn nó đã khác hẳn. 16 cái tên vừa đi qua không phải một danh sách để học thuộc lòng đâu. Nó là 16 cách trả lời cho cùng một câu hỏi. Dữ liệu này cần được xếp ra sao để việc đang làm trở nên dễ hơn. Chọn đúng cách xếp, bài toán khó tự nhiên nhẹ đi hơn hẳn. Tổng kết nhanh cho dễ nhớ nhé. Mảng, bảng băm, năn xếp, hàng đợi, heap hầu hết đều tức thời hoặc gần tức thời cho đúng việc chúng sinh ra để làm. Cây cân bằng, cây B, skip list thì ở quanh mức log n. Đồ thị đi hết theo số đỉnh cộng số cạnh. Try đi theo đúng độ dài chuỗi, không quan tâm từ điển lớn cỡ nào. Cấu trúc dữ liệu là cái nền dựng xong, phần chạy trên cái nền đó, tức là giải thuật, mới chính là câu chuyện tiếp theo. Sắp xếp, tìm kiếm, quy hoạch động, tất cả đều đứng trên vai mấy cái tên vừa nhắc ở video này. Nếu video này giúp thấy cấu trúc dữ liệu bớt rối hơn một chút, bạn nhớ để lại một like, bấm đăng ký kênh. Kênh sẽ còn quay lại chủ đề giải thuật ở những video sau nhé. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại ở video tiếp theo.